Đỉnh cao thiết kế, cô gái tận hưởng cảm giác hòa mình với thiên nhiên ngay trong chính ngôi nhà của mình. Một cô gái khi vừa tan ca thì trời nổi gió, mây đen xám xịt. Cô cố gắng di chuyển thật nhanh để trở về nhà. Còn gì hạnh phúc hơn cảm giác cuộn tròn trong chăn, nhâm nhi cốc cappuccino và nghe tiếng mưa rơi cực chill nhỉ? Thế nhưng, người tính không bằng thợ xây tính. Và đây là những gì cô nhìn thấy ngay khi về đến nhà.